Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một đôi vớ kiểu cơ bản như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu này mình sử dụng đó là len dao, và ở đây thì các bạn cần phải có một cuộn, và kim móc này mình dùng có độ dày đó là 5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần thân vớ. Và để móc được phần thân, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi, thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 61 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 61 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích nữa. Sau đó thì bỏ qua 2 chân mũi móc xích đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ ba và móc lên một mũi nửa kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi nửa kép, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc đủ 29 mũi nửa kép thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 29 mũi nửa kép rồi, thì với 3 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua lần thứ nhất, tiếp tục quấn len quanh kim một vòng, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, kéo len qua lần thứ hai, quấn len quanh kim lần thứ ba và đâm kim móc vào chân mũi thứ ba, kéo len qua lần thứ ba. Sau khi đã có 7 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi, thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 7 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào các chân mũi còn lại và móc lên các mũi nửa kép cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và cách tính tổng số chân mũi là như sau. Thì các bạn sẽ không tính 2 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã móc lên, mà các bạn chỉ tính số chân mũi mà các bạn móc lên bằng các mũi nửa kép. Thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 59. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai, trước hết đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Thì các bạn hãy nhìn là ở đây cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có 2 sợi len đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Thì ở đây bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này trở đi, thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ móc lên đủ là 3 mũi móc đơn. Tiếp tục với các chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi nửa kép, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 28 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 28 rồi, tiếp tục với 3 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ giảm đi một chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 29 của sợi len nằm ở phía bên dưới, kéo len qua lần thứ nhất. Tiếp tục các bạn lại đâm kim móc vào chân mũi thứ 30 của sợi len nằm ở phía bên dưới, kéo len qua lần thứ hai. Sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi
thứ 31 của sợi len nằm ở phía bên dưới, kéo lên qua lần thứ 3. Sau khi đã có 7 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 7 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong 2 chân mũi rồi. Tiếp theo đó là với các chân mũi còn lại, các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi nửa kép cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ hai và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 57. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó, bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi nửa kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 27 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 27 rồi, bước tiếp theo với 3 chân mũi kế tiếp đó là chân mũi thứ 28, 29 và 30 thì các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi và cách giảm sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Tiếp tục với 24 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ móc liên tục 24 mũi nửa kép trên 24 chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới. Sau đó thì còn lại 3 chân mũi cuối cùng thì các bạn sẽ móc liên tục 3 mũi móc đơn trên 3 chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 3 nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ 3 và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 55. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và để móc dòng thứ tư trước hết đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và với 3 chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc liên tục 3 mũi móc đơn trên 3 chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới. Và với 23 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ móc liên tục 23 mũi nửa kép trên 23 chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 26 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 26 rồi, với 3 chân mũi kế tiếp đó là chân mũi thứ 27, 28 và 29 thì các bạn sẽ giảm đi 2 chân mũi và cách giảm sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Tiếp tục với 26 chân mũi còn lại thì các bạn sẽ móc liên tục 26 mũi nửa kép trên 26 chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi thì các bạn đã móc xong phần giảm mũi và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 53. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 5 và bắt đầu từ dòng thứ 5 này trở đi các bạn không cần giảm mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Thì đối với dòng lẻ các bạn sẽ móc 50 mũi nửa kép đầu tiên và 3 mũi móc đơn cuối cùng. Còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ móc 3 mũi móc đơn đầu tiên và 50 mũi nửa kép cuối cùng. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 53 chân mũi. Và bắt đầu từ dòng thứ 5 này các bạn cũng sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi nửa kép và mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 12 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 13 và bắt đầu từ dòng thứ 13 này trở đi thì các bạn sẽ tăng mũi tại chân mũi nằm ở chính giữa của phần móc. Cụ thể ở dòng thứ 13 thì các bạn sẽ tăng mũi ở chân mũi thứ 27 và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 26 của dòng thứ 13 nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 26 rồi, tiếp tục đến chân mũi thứ 27 thì các bạn sẽ tăng lên 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 27 của sợi len nằm ở phía bên dưới này và móc liên tục 3 mũi nửa kép cùng một chân. Tiếp tục với 26 chân mũi còn lại thì các bạn sẽ móc 23 mũi nửa kép và 3 mũi móc đơn.
Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 13 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 55. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 14. Và ở dòng thứ 14 này với 3 chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc 3 mũi móc đơn, và với 24 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ móc lên 24 mũi nửa kép. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 27 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong chân mũi thứ 27 rồi, đến chân mũi thứ 28 thì các bạn sẽ tăng lên 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 28 của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc liên tục 3 mũi nửa kép cùng một chân. Tiếp theo đó là đến 27 chân mũi còn lại thì các bạn sẽ móc liên tục 27 mũi nửa kép trên 27 chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước tăng mũi tương tự giống như là dòng thứ 14 mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ tăng mũi tại chân mũi nằm ở chính giữa trong tổng số 3 mũi nửa kép mà các bạn đã móc ở chân mũi chính giữa này. Và với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ móc lên các mũi nửa kép và mũi móc đơn như bình thường. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 16 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 16 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 16 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất. Và để nối trước hết đó là các bạn sẽ gập đôi phần móc lại. Sau đó thì các bạn sẽ úp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của dòng thứ 16, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất. Sau đó thì kéo chân mũi đầu tiên của dòng thứ 16 này qua chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất, móc lên một mũi móc xích. Tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mỗi dòng và móc lên một mũi dời. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi dòng và móc lên mỗi một mũi dời. Thì ở dòng bên trên các bạn đâm kim móc vào chân mũi đến bao nhiêu thì dòng bên dưới các bạn cũng sẽ đâm kim móc vào chân mũi tương ứng, và tổng số mũi dời mà các bạn móc lên là 61 mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua nối phần đầu của vớ, và để nối trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm hai phần. Thì phần A là từ dòng thứ 5 cho đến hết dòng thứ 12 và phần B là phần còn lại. Thì đây các bạn sẽ nối các chân mũi của mỗi phần này lại với nhau bằng kim khâu, và mỗi một dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi, và cụ thể cách nối sẽ là như sau.
Sau khi mà các bạn đã nối xong rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lật lại mặt phải của phần móc. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc vớ rồi. Với chiếc còn lại cách móc cũng sẽ tương tự như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong chiếc còn lại rồi thì như vậy các bạn đã hoàn thành xong một đôi vớ kiểu cơ bản như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.